Xin cho con biết Chúa, xin cho con biết Chúa là con Chúa đã đến trần gian mặc xác phàm nhân. Biết Chúa thương con nhiều, biết Chúa tha con nhiều, biết Chúa đã chịu chết và đã sống lại. Biết con bao nghèo nàn, đời tay trắng hư không. Biết con bao nợ nần, đời lòng thương xót tư nhân. Biết con đang mù loà, lại ngài xin ngài cho sáng. Biết con đang tật nguyền, lại ngài xin chữa cho con. Niềm tin của con. Có giấc mơ nào đẹp mà không phải trả bằng một giá thương đau? Có giấc mơ nào lớn lao mà không phải trả giá bằng đau thương thử thách? Có thập giá nào khi tiến lên đồi Golgotha mà không một lần bị quỵ ngã? Có chiều nào trong vườn Gethsemane mà không có những hấp hối rươm máu? Những áng mây trời thênh thang thì chỉ bay lượn trên đỉnh đồi cao, còn những ngọn gió mát lòng lòng thì chỉ có ở ngoài biển khơi thăm thẳm mịt mùng. Còn tôi đây, tôi phải luôn cố gắng vươn lên, tôi phải cố gắng bước tới mỗi ngày. Tôi không bao giờ quên điều Chúa đã nói với tôi: Cha sẽ ở cùng con mọi ngày cho đến tận thế. Mọi ngày có nghĩa là không ngày nào, không giây phút nào mà Chúa thiếu vắng trong cuộc đời của tôi. Tiếng gọi trời cao luôn bảo tôi trung thành với những ước mơ, cho dù những lầm lỗi đã làm tôi đau khổ thật nhiều, đã làm tôi mất đi những giá trị của người con Chúa. Nhưng chẳng vì thế mà Chúa lại chê trái tim tôi nghèo nàn xấu xí. Tuy đôi cánh chim sẻ không thể bay cao được như chim phượng hoàng, nhưng một ly nước nhỏ mà đầy thì vẫn xinh, vẫn đẹp, vẫn hoàn hảo hơn một ly nước lớn mà vơi. Dù cho có những yếu đuối cản đường, dù cho có nhiều tội lỗi chắn lối, dù cho ngày tôi chết, tôi vẫn chỉ mới leo lên được tới một nửa lưng đồi thập giá. Nhưng nếu trái tim tôi vẫn hồng lửa ước mơ, nếu hồn tôi vẫn chấp nhận vất vả để tiếp tục đi tìm về cõi vô biên, thì đó chính là chìa khóa mở lối dẫn đưa tôi đến bến hạnh phúc thật. Cha trên trời sẽ chảnh lòng thương khi thấy một con chiên què quặt mà cứ siêu vẹo trèo leo lên đỉnh cao. Cha trên trời sẽ chạnh lòng thương khi thấy một đôi cánh chim run rẩy vì gió lạnh, vì mưa ướt, vì mang thương tích của gai rậm, mà nó vẫn cứ quyết tâm tìm đường về quê hương vĩnh cửu. Cho nên, dù tôi yếu đuối tội lỗi, tôi vẫn thấy can đảm và phấn khởi để ngước mắt nhìn thẳng lên trời cao biển rộng, để tôi cảm thấy ấm áp lòng xót thương của Chúa đang dìu dắt nâng đỡ đưa tôi tới đỉnh trời cao. Lạy Chúa, hồn con đang khao khát hướng về Chúa. Xin Chúa hướng dẫn dìu dắt con bay lên tới Chúa. Amen.